Em lại xin chào các bác nhá. Mời các bác vào ngắm cây. Đây là một loạt ki năm nhất nhá. Hôm nay em nói về những cái ki năm nhất, những cái ki ươm và những cái ki mình kích trên thân nó sẽ phát triển như nào và cách chăm sóc ki. Đấy. Đây là HO nhé mọi người nhé. HO thì từ trước đến nay có biệt danh là làm ki rất siêng về làm ki và rất nhanh lớn, lâu thắt ngọn, cây khỏe. Đấy, những cái ki năm nhất này. Sử dụng những cái ki như này, năm nhất như này. Đấy. Nhưng mà năm sau nhá, những cái ki này nhá, mầm gốc của nó có thể lên 1 mét được nếu mà cô chú anh chị chăm sóc tốt. Đấy. Những cái ki nhỏ như này, mầm gốc có thể lên đến 60 cm đổ lên. Tầm đấy. Đấy. HO này. Rất lớn. Khỏe. Và những cái ki năm nhất như này thì chúng ta chăm sóc như thế nào để cho nó xanh tốt. Và những cái bộ mầm gốc của nó đây này, làm sao chúng ta không được để nó khô nhé. Những cái mầm gốc này chúng ta lúc nào phải để nó giữ ẩm một tí cho nó phải khô những cái vỏ này của nó đi. Có những cây dần dần nó khô đấy, khi là nó chết luôn nhé, cháy mắt luôn nhé. Nên chúng ta hết sức phải giữ lúc nào cũng những cái ki này phải ẩm nhé. Đấy. Ki thì chúng ta không cần phải cho ăn nắng, chúng ta chỉ cần chỗ là thoáng mát ẩm thế thôi. Ăn nắng nhẹ một xíu cũng được, càng tốt. Còn những cái ki năm 2, năm 3 đổ đi thì chúng ta phải càng cho ăn nắng nhé. Những ki đấy thì chúng ta cho ăn nắng nghĩa là thân lá để cho nó đanh khỏe, nó phát triển và nó sẽ ra hoa tốt hơn. Còn những cái ki năm nhất như này chúng ta để nơi thoáng mát là được. Đấy, nó giữ ẩm. Thì do cái thằng HO thì nó lớn hơn thằng Phú Thọ nhé. Đây này, là Phú Thọ này. Bình thường này, những cái ki cắt khúc này. Đấy. Phú Thọ ki cắt khúc này. Hoặc kích trên thân này. Đấy. Phú Thọ thì nó nhanh thắt ngọn hơn và nó lại dễ nhanh ra hoa hơn là thằng HO. Phú Thọ thì chăm rất đơn giản mọi người ạ. Nói chung là Phú Thọ bác nào biết cách chăm thì chúng ta vẫn làm ki đạt được nhá. Chứ không cứ gì phải cứ dễ hoa. Những cái dòng dễ hoa chúng ta khó để làm ki. Hoàn toàn không phải. Chúng ta biết cách thì nó sẽ được như ý muốn thôi. Phú Thọ này. Những cái dòng này nhé, kích vẫn ra hoa nhé, cô chú anh chị nhé. Đây này, cây tầm đến 7 cm đến 10 cm là kích vẫn ra hoa. Đấy, rất là dễ hoa. Phú Thọ những cái ki 7-80 cm đến 1 mét thì chúng ta vẫn có thể cắt ra làm ki. Em có thể ươm là không lên một mắt hoa nào. Đấy. Nói không lên mắt hoa nào thì không thì hơi quá, nhưng mà để nói thì 95% là ra ki hết nhá. Riêng thằng Phú Thọ các khúc ươm ki. Đấy. Chúng ta phải biết cách ươm. Và từ cái lúc chăm sóc những cái thân mẹ của nó, chúng ta đã cho ăn phân bón gì, và cho ăn nắng hay là không ăn nắng nhiều, nắng ít. Đấy. Riêng cái thằng Phú Thọ nhá, mà mọi người để ý mà xem. Em chưa được nói đến mọi người cho ăn phân thuốc gì nhá. Đang nói là mọi người gọi là trồng một cách vòi thông tưới nước tự nhiên như này nhá. Mọi người mà cứ thắt ngọn mà cắt nước cho nó này, hoặc chúng ta không chăm chút
Đấy, gọi để nó cằn cỗi nó cứ tự nhiên thì nó rất hay ra hoa nhá. Nên chúng ta siêng về làm kỳ chúng ta chịu khó tưới và cho ăn ít nắng. Đấy, chúng ta làm kỳ thì sẽ hiệu quả hơn. Lúc ươm ấy, thì chúng ta muốn nó không ra hoa nhiều thì chúng ta lúc thắt ngọn chúng ta cắt thân này, chúng ta cho chỗ râm mát thoáng. Đấy, thì chúng ta cắt khúc ra chúng ta ươm, chúng ta cũng cho vào chỗ bóng tối nhá, hơi hơi có ánh sáng thôi. Đấy, là nó sẽ lên ki hiệu quả hơn. Đó, khi nào nó đến mùa này mầm thì chúng ta có thể cho ra ngoài ánh sáng bình thường, chúng ta cho vào chậu chúng ta giồng. Đấy, video này em nói ngắn gọn vậy thôi. Bác nào mới chơi hoặc là đang chăm sóc những ki năm nhất, hoặc chuẩn bị muốn làm ki, ươm ki cắt khúc thì vào xem video tham khảo, hoặc góp ý nhá. Bác nào mà biết rồi, bác nào chơi lâu rồi vào góp ý, bác nào chưa chơi mới chơi thì vào xem, thì học cũng được mà không học cũng được, gọi là áp dụng thôi. Đó, video nên là hết nhá. Em xin chào tất cả mọi người.